Có lẽ chỗ này là mình sẽ ghi lại cảnh chiến đấu này để re-up lại cho anh em xem về sau này. Thì cuộc chiến nó đang diễn ra ở cấp độ vàng 3 giữa PF58 APS của S57 đấu với AOV kép của S52 và có sự trợ giúp của VET. Hiện tại là bên AOV kép đang cố gắng là giữ cái mảnh đất, cái thị trấn này để chữa cháy. Còn PF58 thì cố gắng là khoan thẳng cái ngôi làng này để chiếm đoạt cái đường vào nhà lô cốt ở chỗ này. Đấy, thì cuộc chiến nó đang diễn ra khá là căng thẳng. Thời điểm hiện tại thì PF58 họ đang xây CC, đang xây đại bản doanh ở vị trí này. Trước đấy thì họ đang có đại bản doanh nằm ở trong safe zone, nhưng hiện tại thì họ lại múc cái đại bản doanh ra ngoài này. Thì mình cũng không hiểu ý đồ của họ khi đưa đại bản doanh ra cái vị trí này. Trong khi đó thì chỉ còn có 8 giờ nữa, 7 giờ 30 phút nữa là mở cái nhà máy vũ khí này rồi. Còn BV kép thì còn không biết có giữ nổi các mảnh đất này để bảo vệ cái nhà máy vũ khí này cho PF58 hay không. Đó là cái việc là buổi sáng ngày mai chúng ta sẽ cùng xem xét lại. Còn hiện tại là chúng ta đang thấy các cái màn giao tranh của VET, AOV kép đấu với lại PF58 ở đây. Và theo đúng như mình dự đoán là VET và AOV kép nên khai thác theo cái đường bên dưới này thay vì là cái góc trên này, bởi vì là PF58 họ đang dựng các cái tường phòng thủ bằng pháo rất là dày, mà muốn đột phá vào cái đám pháo đó thì chỉ có sử dụng không quân thôi. Trong khi đó thì không quân của AOV kép cũng không thực sự vượt trội hẳn so với PF58, cho nên là con đường không quân khá là khó. Thay vào đó thì lên đấu theo cái đường bên dưới này thì ổn hơn, triệt tiêu những cái căn cứ nhỏ nhỏ ở rìa bên ngoài của PF58 này nhằm là kéo giãn cái đội hình của địch này ra. Đấy, một khi là địch bị kéo giãn đội hình thì nó sẽ để ra hở sườn, mà một khi hở sườn là chúng ta có thể úp pháo được thành công. Đấy. Quan trọng nhất bây giờ là thời điểm là 16 giờ 27 phút theo giờ UTC, tức là hơn 11 giờ đêm giờ Việt Nam. Bên nào thức trâu hơn là bên ấy thắng. Rồi quân đội của AOV kép và VET liên tục được đẩy lên tiền tuyến nó cao hơn. Đó thì hiện tại đang có một cái cánh quân này đang cố gắng đi theo đường dưới này để móc máy đối phương. Đó, cố gắng kéo giãn cái đội hình của đối phương này ra là ổn này. Mà muốn chống được cái tập đoàn quân xe tăng hạng nhẹ này thì bắt buộc phải có tập đoàn quân MBT và bộ binh. Và như mình trong cái video clip gần nhất của mình có nói, cái tập đoàn quân mà kết hợp giữa bộ binh cộng với lại xe tăng chiến đấu chủ lực nó có thể là phát huy tối đa vai trò và tác dụng của nó ở cấp độ vàng 3, vàng 2, khi mà nó có sự cứng cáp và khả năng tấn công các công trình rất tốt. Rồi bên PF58 còn có hơn 7 phút nữa là xây dựng xong đại bản doanh. Thì mình hy vọng là sau khi xây dựng xong đại bản doanh thì sẽ có cuộc chiến lớn nổ ra. Chuẩn bài rồi, cố gắng kéo đội hình của địch về phía nam này. Đó, tập đoàn Hoa Việt đã dắt pháo chui về phía nam. Đấy, kéo giãn được cái đội hình pháo này ra là ổn rồi. Đấy, một khi pháo nó di chuyển này là nó sẽ bị hở sườn, mà hở sườn này là chúng ta sẽ dễ dàng đột kích bằng các cái tập đoàn quân xe tăng hạng nhẹ. Cố gắng kéo địch về phía nam. Đó, bên dưới, bên phía nam này thì có vẻ như là AOV kép cộng với VET đang chiếm lợi thế trước PF58. PF58 có sự hỗ trợ của cả NP51 và BV kép nhưng mà khá là ít. Không đáng là mấy. Rồi, có thêm một rally của APES xuống cứu rồi. Bên VET và bên AOV kép cố gắng đánh làm sao để giữ được cái lượng máu của các đơn vị này. Đừng có ham đánh quá, bởi vì máu của các đơn vị nó khá là thấp. Mà thấp máu như thế này đánh thì nó sẽ rất là tốn. Đối với liên minh VET thì cái đường tiếp vận nó khá xa, cho nên là muốn hồi phục được lính dự bị là khá mất thời gian di chuyển. Đó, sau màn đấu súng vừa rồi thì các bạn có thể thấy được là bên VET và PF58 cộng với AOV kép là dường như còn quân ngang nhau. Rồi anh chàng Sadi này là người đầu tiên phải có một vé Vietnam Airlines lên đường. Chỗ này cần có tập đoàn quân bộ binh của bạn Tùng Lờ Mao
Tùng Lào Mau hình như chủ liên minh của AOV kép chạy theo hướng bên dưới này, phần phía nam này, để lùa lại các tập đoàn quân xe tăng của PF58 thì nghe hợp lý hơn. Đây rồi, có một bạn đã chia sẻ cái tài khoản của mình, tài khoản ở trên chiến trường này. Sau cái pha giao tranh này thì mình sẽ đăng nhập vào tài khoản đó để xem màu xanh và màu đỏ. Rồi, cảm ơn bạn Nguyễn Việt Dũng đã cho mình mượn cái tài khoản này. Đấy, xem màu xanh và màu đỏ, hai đơn vị bộ binh của Gogo và Meo Meo lọt thỏm vào giữa một bầy màu đỏ của Vét và AOV kép. Đây là Gogo, còn trên này là Meo Meo. Một khung cảnh rất là ngẫu nhiên. Hai đơn vị bộ binh này chạy độc lập. Đấy, và đều bị vây bởi các tập đoàn quân của Vét và AOV kép. Đều lọt vào trong cái khung hình này một cách ngẫu nhiên luôn. Rồi, xong tập đơn vị bộ binh của Gogo. Và bây giờ đến đơn vị bộ binh của Meo Meo. Ta nhìn chán nhỉ. Ôi rồi. Ok, đang đấm cái căn cứ này chạy đâu. Hôm nay dắt tập đoàn quân ảo thế. Đấm thì đấm nốt đi chứ. Ok. Sợ nhỉ. Hai con bộ binh cứ đứng đây. Kìa, ông nào cầm cái rally của Vét cứ chạy ra chạy vào giật ra giờ đấy, đánh luôn đi. Rồi, cuối cùng thì cũng nổ căn cứ. Rồi, như vậy là bên phía PF58 đã xây dựng xong đại bản doanh của mình và các cái lãnh thổ đã được nối liền. Hiện tại đang có màu đỏ và lợi thế về các hiệu ứng có lợi là coi như là ngang nhau. Bây giờ xem PF58 sẽ là người tiến công hay là AOV kép sẽ là người đẩy trước. Hiện tại là chúng ta đang có các tập đoàn quân của màu trắng và màu đỏ của Vét và AOV kép đang đánh về phần hậu phương của PF58. Và chúng ta sẽ cùng xem là bên phía APET và PF58 sẽ xử lý tình huống này như thế nào. Chứ còn hiện tại là bên phía Vét và AOV kép đông hơn. Đó, nếu như mà thay vì sử dụng các đơn vị trực thăng mà là các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực ở trong tình huống này thì có phải là tuyệt vời hơn không? Đẩy nhà nó sẽ nhanh hơn. Đồng thời là chúng ta cũng không sợ là các cái tập đoàn quân xe tăng hạng nhẹ của địch móc máy. Đó. Cứ bộ binh kẹp với lại xe tăng chiến đấu chủ lực là đi đẩy những cái căn cứ lẻ ở phần phía sau của hậu phương này là ổn này. Tuyệt vời. Cứ lựa chọn những cái căn cứ nào nó yếu hơn thôi. Đây, ví dụ như căn cứ này là không có lính, có một lính mà lại một nửa cây máu thôi, chứng tỏ là đơn vị rất yếu ở nhà. Thì tập đoàn quân vừa rồi hoàn toàn có thể tiêu diệt được những căn cứ như thế này. Đốt được lệnh không vận của đối phương cũng là một trong số những chiến thuật mà nên áp dụng. Đó. Chỗ này đang có giao tranh rất to ở đây. Đấy, tập đoàn quân của bạn Tùng Lào Mau này nên cố gắng là lùa ở hàng sau của địch như thế này để kéo giãn đội hình địch ra là tốt nhất. Ở bên cánh phía Bắc thì AR55 cũng đang đẩy lại APES ở phía sau lưng. Bên AR55 này đang có khoảng 3 tập đoàn quân đẩy từ phía sau lên. APES liệu có đủ tập đoàn quân để phòng thủ ở phía sau này hay không? Màu đỏ là AOV kép cộng với Vét đang cố gắng khoan vùng ở phía nam của PF58. Cái
cái hàng phòng thủ của PF58 vẫn đang cố gắng duy trì ở mặt phía tây, tại cái giao lộ này. Hiện tại thì bên dưới này là đang cố gắng là đang có cuộc giao tranh của các cái màu trắng và màu đỏ đang ở khu dưới này. Thì VET và AOV kép đang cố gắng là kéo giãn hàng phòng thủ của bên PF58 ra. Và như các bạn có thể thấy là bên PF58 đội hình đang di chuyển khá là loạn rồi. Đấy, cả APES cũng đang di chuyển kéo giãn ra rồi. Đấy, càng kéo giãn ra thì lại càng có lợi thế cho VET và AOV kép. Trong khi đó thì các tập đoàn quân bộ binh của AOV kép đang thể hiện ưu thế vượt trội trong việc là đốt các căn cứ đến từ PF58. Anh em AR55 mà có đang xem livestream thì cố gắng bỏ qua cái account của mình nhá, đừng có đánh account phóng viên nhá. Rồi. Chỗ này là AR55 đang có các cái tập đoàn quân đi đẩy các căn cứ của PF58 ở phía sau. Mà PF58 thì dường như là không có một đơn vị nào về hỗ trợ phòng thủ cho các cái CC ở bên phía quân doanh. Ở đây có một đơn vị, có một rally chạy về rồi. Nhưng mà một rally này dường như là không đủ, quân lực ít quá, trong khi kẻ địch thì ở tứ phía. Nếu như mà PF58 mà không có các tập đoàn quân lui về để bảo vệ hàng hậu vệ của mình thì khả năng là toang sớm rồi. Không có lính đẩy lên tiền tuyến là toang rồi. Bên phía sau toàn nhà không lính thôi, hỏng rồi. PF58 không thể trụ được nữa rồi. Các căn cứ ở tiền tuyến của PF58 lần lượt đều bị VET và AOV kép thổi bay, ở trong khi đó các tập đoàn quân phía sau thì không có hỗ trợ gì nhiều. Thời điểm này của diễn ra của cuộc chiến là đang là 0 giờ 21 phút theo giờ UTC. Khá là căng thẳng. VET và AOV kép có vẻ đông quân hơn. Trong khi đó thì siêu tập đoàn Hoa Việt của siêu và PF58 thì hết quân rồi. APES thì còn có một rally lên hỗ trợ. Bên AOV kép quyết định đẩy pháo lên rồi. Vang rồi. Các tập đoàn quân của APES và PF58 đã mất trạng thái phòng thủ rồi. Khả năng là đi viện sớm rồi. Thấy đội hình đang loạn lắm rồi. Rất nhiều căn cứ ở hàng hậu vệ của PF58 đều lần lượt bị thổi bay và không có sự kháng cự nào cả. Khả năng cuộc chiến này sẽ sớm kết thúc sớm rồi. Số lượng căn cứ của PF58 thì đếm trên đầu ngón tay thôi. Còn APES thì cũng vậy. Hết rồi. Tiềm kích của địch đông quá. Quân đội đông quá nên là rất khó để có thể lật được tình thế. Bên mình thì lại không có một tập đoàn quân nào để ra hỗ trợ, thành ra là chịu rồi. Đúng là gâu và meo gánh còng lưng thật.
Bên địch tiêm kích khỏe quá. Rồi bên phía Vét và AOV kép quyết định đẩy các tập đoàn quân lên rồi và tiêu diệt lốt những căn cứ còn lại của PF58. Ở bên BF58 chúng ta nhìn thấy là không còn có quân đội để ra ứng cứu nữa rồi, không còn bất cứ một tập đoàn quân nào nữa cả bên APES của S57 cũng vậy, không còn. Bên Vét và APES, Vét và AOV kép họ sử dụng đông không quân quá, không ăn được, khó rồi, khó có Lam Cường rồi. Đánh đấm thế này, đông thế này mà quân không có thì lấy đâu ra để mà đánh bây giờ. Thôi nghỉ. Rồi sắp rồi, để xem Vét và AOV kép sẽ làm thế nào để tiêu diệt được vợ chồng Gogo và Meo Meo trong tình huống này. Rồi anh chàng Henry USA của chúng ta sẽ là người bị bay đầu tiên. Còn lại là hai vợ chồng Gogo và Meo Meo sẽ là người kết thúc cái buổi livestream ngày hôm nay. Cũng là cái phân cảnh của buổi record lại video này. Đây là một trận đánh thể hiện sự mẫu mực trong việc phối hợp giữa phe 3 để đấu lại phe 5. Hỏng rồi, bị kích bay rồi. Đó. Vét và AOV kép cần phải tiêu diệt được anh chàng King này trước để hạn chế cái việc kích bay lẫn nhau giữa APES và TF58. Chiến thuật là ok. Chúng ta cần phải đốt được anh chàng King này trước khi mà bị kích bay. Nhưng mà để đốt được anh chàng King này khá là tốn kém. Chết hết luôn. Tuyệt vời quá, khoảnh khắc này quá là tuyệt vời. Rồi, tan hoang cái đạo quân vừa rồi của AOV kép và Vét. Có trên báo đây rồi, 8.000. Tuyệt vời. Đó. Trông hấp dẫn nhỉ. Hai đơn vị pháo này có khả năng tung ra sát thương lên 1,2 tỷ với 1,1 tỷ. Húp quá nhiều. Ngon chết.